Sai lầm. Phạm Dạ Thủy. Tôi cũng mắc sai lầm. Sai lầm tôi lớn hơn sai lầm em. Như trẻ con, tôi tin trái khổ qua hình tròn nhẵn mượt. Tôi tin trái ớt luôn thơm và ngọt. Tôi tin miệng lưỡi con người không thể là độc dược. Để một ngày tỉnh ngộ, tôi bất ngờ chết bởi ngọt ngào ai.